chân tâm tài tất đáo, hữu phúc đức tự lai. Tâm chân tâm tài tất đáo, hữu đức phúc tự lai, nghĩa là có tâm thì tài sẽ đến, có đức thì phúc sẽ tự về. Tâm bình thế giới bình, tâm an vạn sự an. Gửi tặng đến quý vị các bạn một chữ tâm. Chữ tâm nó là nội lực, là nội tâm, ý chí của con người. Xin chào, hẹn gặp lại quý vị các bạn trong video tiếp theo.